Cơ sở đồ gỗ Đức Nghĩa xin trân trọng gửi lời cảm ơn đến bác Minh, người không ngại quãng đường xa từ thành phố Hoa Phượng Đỏ vượt hơn 200 km đến tham quan và tìm hiểu sản phẩm tại cơ sở. Chúng tôi rất trân quý khi được biết rằng bác và gia đình đã dành thời gian theo dõi, tìm hiểu về cơ sở đồ gỗ Đức Nghĩa thông qua các kênh mạng truyền thông trong suốt thời gian qua. Sự tin tưởng và quan tâm ấy chính là động lực to lớn để chúng tôi không ngừng hoàn thiện chất lượng sản phẩm và dịch vụ. Khi đến tham quan, bác Minh đã dành nhiều thời gian xem xét tỉ mỉ từng chi tiết của bộ ghế, từ chất liệu gỗ, độ bền, vân gỗ tự nhiên cho đến kích thước và kiểu dáng để lựa chọn sản phẩm phù hợp nhất với không gian của gia đình mình. Trong quá trình trải nghiệm, bác cũng đặc biệt chú ý đến kỹ thuật mẫu gỗ do cơ sở sử dụng để sản xuất, nơi mỗi sản phẩm được tạo nên bằng sự tâm huyết, tinh xảo và tay nghề cao của người thợ lành nghề. Và trong buổi tham quan này, bác quyết định ký kết hợp đồng đặt cặp bộ ghế. Đây là sự tín nhiệm vô cùng quý báu mà chúng tôi hết sức trân trọng. Một lần nữa, cơ sở đồ gỗ Đức Nghĩa xin chân thành cảm ơn bác và gia đình đã dành tình cảm đặc biệt cho cơ sở. Hy vọng rằng sản phẩm này của chúng tôi sẽ mang lại sự hài lòng trọn vẹn và góp phần tô điểm cho không gian sang trọng của gia đình bác.